Từ việc phát hiện bệnh lao ở người đến vượt trội hơn chúng ta trong các bài kiểm tra trí nhớ. Chúng ta không phải là những sinh vật thông minh duy nhất trên hành tinh này. Sự thật mà nói, chúng ta vẫn còn thua các loài vật khác ở nhiều mặt. Con người có xu hướng tin rằng mình là loài thông minh nhất trên trái đất. Họ sử dụng trí thông minh trong lớp học truyền thống làm tiêu chuẩn để đo lường trí não của một con vật. Nhưng những bài kiểm tra đó chỉ chứng minh một phần nhỏ mà thôi. Ví dụ, trong khi chúng ta có thể tạo ra công nghệ sóng âm phản xạ để theo dõi tàu ngầm của kẻ thù, thì cá heo bẩm sinh đã có năng lực này. Dưới đây là 10 loài động vật thông minh nhất đã tiếp tục thể hiện trí thông minh đáng nể của chúng theo thời gian. 10. Chuột. Vị trí thứ 10 trong bảng xếp hạng của chúng ta là chuột. Một loài động vật rất thông minh nhưng lại bị mang tiếng xấu trong các nền văn hóa phương Tây. Dù vậy, trong văn hóa Trung Quốc, loài chuột được coi là tinh ranh và tháo vát theo nghĩa tích cực. Nó đã chiếm lĩnh thành công mọi lục địa trên trái đất, ngoại trừ Nam Cực. Và lịch sử cũng cho thấy rằng chúng đã có mặt ở đó từ rất sớm. Được sử dụng rộng rãi trong nghiên cứu, chuột thí nghiệm được biết đến là loài đã tìm ra các lối tắt, kẽ hở và lối thoát hiểm trong các thí nghiệm được thiết kế bởi những bộ óc khoa học hàng đầu của thời đại chúng ta. Apropos cho biết, một con chuột chỉ mất 30 phút để kiểm tra khu vực rộng cỡ một sân tennis để dò tìm mìn. Một nhiệm vụ có thể mất 4 ngày của con người với máy dò kim loại. Và nó có thể kiểm tra 100 mẫu nước bọt để tìm bệnh lao trong vòng chưa đầy 20 phút. Trong khi kỹ thuật viên phòng thí nghiệm có thể mất đến 4 ngày bằng các xét nghiệm thông thường. Nếu điều đó vẫn chưa đủ ấn tượng, chuột cũng có thể học cách chơi trốn tìm như người. 9. Bạch tuộc. Vị trí tiếp theo sẽ thuộc về một loài động vật không xương sống với sức mạnh và kỹ năng đủ để vặn nắp một cái chai. Đứng thứ 9 trong danh sách này là bạch tuộc, một trong những sinh vật thông minh nhất ở biển. Người ta vẫn chưa thực sự hiểu nhiều về chúng, nhưng các nhà khoa học vẫn không ngừng khám phá ra những khả năng mới và ấn tượng của loài này. Bạch tuộc chơi đùa, giải quyết vấn đề, di chuyển thoát khỏi các mê cung và có trí nhớ ngắn hạn đáng nể. Nhưng làm thế nào mà một con vật thuộc cùng lớp với ốc sên lại có thể trổ tài khéo léo như vậy? Có thể là sự kết hợp của sức mạnh, sự nhanh nhẹn, tính tò mò và rất nhiều trí tuệ khiến bạch tuộc khác biệt với những người anh em thân mềm của nó. 8. Chim bồ câu. Chim bồ câu có nhiều ở hầu hết các thành phố lớn trên thế giới, nhưng một số người coi chúng là loài gây hại. Tuy nhiên, loài chim phổ biến này thực sự khá thông minh, bởi vì chim bồ câu đã là đối tượng của vô số thí nghiệm khoa học, có vô số kiến thức về khả năng trí tuệ của chúng. Ví dụ, chim bồ câu có thể nhận ra hàng trăm hình ảnh ngay cả khi đã vài năm trôi qua. Chúng cũng có thể nhận diện mình trong gương, được dạy cách thực hiện một chuỗi các chuyển động và phân biệt giữa hai bức tranh. Điều khá ấn tượng đối với một loài chim thông thường. 7. Sóc. Sự bền bỉ và trí nhớ hoàn hảo của con vật này đã khiến nó trở thành kẻ thù của những người làm vườn trên khắp phạm vi rộng lớn của nó. Hầu hết các loài sóc đều thể hiện một loạt các thủ thuật và chiến lược ấn tượng giúp chúng tồn tại. Điều mà các nhà nghiên cứu tin rằng cho thấy mức độ tinh ranh và trí tuệ tiên tiến. Đối với ai chưa biết thì những sinh vật thông minh này thực chất là động vật rừng đã thích nghi để sống bên cạnh con người. Chúng kiếm ăn quanh các hũ đặt thức ăn cho chim, vườn hoa và bất kỳ thức ăn nào có thể sẵn có xung quanh. 6. Lợn. Mặc dù nổi tiếng là háu ăn và kém vệ sinh, lợn thực sự là loài động vật rất thông minh. Các nghiên cứu đã phát hiện ra chúng thông minh hơn chó và thậm chí là cả trẻ em 3 tuổi. Cả hai loài lợn gồm lợn nhà và hoang dã đều được biết đến với khả năng thích nghi với nhiều điều kiện sinh thái khác nhau. Không giống như hầu hết các loài động vật móng guốc khác vốn là loài ăn cỏ hoàn toàn. Lợn và họ hàng của chúng là động vật ăn tạp với chế độ ăn đôi khi bao gồm cả giun và sâu bọ. Bất cứ nơi nào chúng sinh sống trên khắp thế giới, lợn có xu hướng lấn át các loài bản địa. Mặc dù gây hại cho các loài bản địa, xu hướng này vẫn là một dấu hiệu mạnh mẽ khác cho thấy sự thông minh của lợn. Trên thực tế, lợn con có thể học cách sử dụng gương để tìm đường dẫn đến bát thức ăn ẩn của chúng. Khi các nhà nghiên cứu đặt bát thức ăn sau một rào chắn vững chắc, chỉ có thể nhìn thấy trong gương, 7 trong số 8 con lợn đã tìm thấy thức ăn của mình.
Chúng không chỉ có thể giải quyết khái niệm phản chiếu qua gương trong vòng 5 giờ, mà những con lợn còn có thể hiểu được những chỉ dẫn do con người đưa ra cho chúng. Có một số lý do khiến lợn nhà trở thành vật nuôi được yêu thích ở Mỹ, vì lợn có thể huấn luyện được như chó và mèo. 5. Quạ. Việc băng qua đường một cách cẩu thả, không chú ý luật giao thông có thể được gọi là jaywalking trong tiếng Anh. Jay ở đây ám chỉ chim dẻ cùi, nhưng chim dẻ cùi và các thành viên khác của họ quạ hiểu biết nhiều hơn một số người về tầm quan trọng của việc chờ đợi ánh sáng thay đổi. Những con quạ sống ở các khu đô thị ở Nhật Bản đã được quan sát thấy đang hái quả cứng từ cây và sau đó đặt chúng trên đường phố để xe ô tô đi qua sẽ làm nứt vỏ. Tiếp đó, sau khi kiên nhẫn chờ đợi ánh sáng đèn giao thông thay đổi, chúng quay trở lại đường phố để lấy món ăn nhẹ bổ dưỡng. Một ví dụ ấn tượng về sự phát triển của động vật. Quạ đã thể hiện khả năng tạo ra các công cụ, như uống một đoạn dây để tạo ra một cái móc để ngoạm thịt, xác định những người hoặc động vật có thể gây ra mối đe dọa cho mình và hiểu các phép loại suy. Một nghiên cứu thậm chí còn so sánh khả năng suy luận của quạ với khả năng suy luận của một đứa trẻ 7 tuổi. Quạ cũng giao tiếp bằng các phương ngữ phức tạp dành riêng cho từng vùng và chơi các trò chơi hoặc trò chơi khăm với nhau. 4. Voi. Những con voi không chỉ là những gã khổng lồ ì ạch với đôi tai to. Trên thực tế, voi là loài vật khá tao nhã, có văn hóa, ham học hỏi và có trí nhớ tốt. Thậm chí chúng có thể nhận ra tới 30 người họ hàng từ mùi nước tiểu của từng con. Điều này rất hữu ích trong việc theo dõi lẫn nhau trong đàn. Chúng được biết là làm sạch thức ăn và sử dụng các công cụ theo nhiều cách khác nhau trong môi trường hoang dã. Và chúng cũng có thể tuân theo lệnh của con người trong điều kiện nuôi nhốt. Voi cũng cực kỳ quan tâm và đồng cảm với các thành viên khác trong đàn và thậm chí với cả các loài khác. Đây được coi là một dạng trí thông minh cao cấp. 3. Đười ươi. Loài người có hơn 96% DNA giống nhau với các loài vượn lớn. Đười ươi nổi bật là có năng khiếu đặc biệt trong bộ não. Trên thực tế, chúng có thể cân nhắc giữa chi phí và lợi nhuận khi trao đổi hàng hóa, tương tự như con người. Đười ươi có một nền văn hóa và hệ thống giao tiếp mạnh mẽ. Nhiều con đã được quan sát thấy sử dụng các công cụ trong tự nhiên. Trong một nghiên cứu, đười ươi trưởng thành hoạt động tốt hơn so với trẻ em loài người trong việc chế tạo và sử dụng các công cụ. 2. Cá heo. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao cá heo và cá voi sát thủ lại là điểm thu hút tiêu biểu ở hầu hết các thủy cung chưa? Đó là bởi vì chúng thông minh hơn hầu hết mọi sinh vật khác trên hành tinh. Cá heo là loài động vật rất có tính xã hội. Bạn có thể nhìn thấy những đàn cá heo trong các đại dương trên thế giới thực hiện việc lướt sóng, bơi đua, nhảy, quay tròn, huýt sáo và các hoạt động thú vị khác. Chúng cũng có một ngôn ngữ phức tạp, mặc dù con người chỉ mới bắt đầu hiểu được chút ít. Giống như nhiều loài động vật thông minh trên trái đất, cá heo cái vẫn ở bên con trong vài năm, dạy chúng tất cả các mánh khóe mà một con cá heo cần phải biết. Cá heo sử dụng các công cụ trong môi trường tự nhiên của mình và có thể học một loạt các hành vi ấn tượng được ra lệnh bởi những người huấn luyện. Trên thực tế, Hải quân Hoa Kỳ đã huấn luyện cá heo muỗi chai để tìm mìn nổ dưới nước. Bộ não của cá heo lớn gấp 4 đến 5 lần so với bộ não của các sinh vật cùng kích cỡ với chúng. Chúng có thể nhận ra mình trong gương cũng như hiểu và làm theo hướng dẫn. Loài này cũng có thể sử dụng sóng siêu âm được tích hợp trong DNA của mình. 1. Tinh tinh. Đứng đầu danh sách các loài động vật thông minh nhất là một loài vượn lớn khác, tinh tinh. Khả năng trí tuệ ấn tượng của loài vật này từ lâu đã khiến con người mê mẩn. Tinh tinh có thể học ngôn ngữ ký hiệu để giao tiếp với con người và có thể nhớ ký hiệu tên gọi của những người mà chúng đã không gặp trong vài năm. Tương tự như một số loài động vật khác trong danh sách này, tinh tinh cũng có thể nhận ra mình trong gương và thể hiện sự quan tâm cũng như thương tiếc. Nhưng có lẽ khả năng tuyệt vời nhất của loài tinh tinh là khả năng sử dụng các biểu tượng cho các đối tượng và kết hợp các biểu tượng theo một trình tự để truyền đạt một ý tưởng phức tạp. Những món quà trí tuệ như vậy có lẽ là trọng tâm để duy trì các nhóm xã hội phức tạp của loài vật này,
nơi chúng hình thành mối liên kết bền chặt và thực hiện cấu trúc phân cấp phức tạp. Các nhà nghiên cứu từ Đại học bang Iowa và Đại học Cambridge đã quan sát tinh tinh trong tự nhiên, chứng kiến quá trình chúng từng bước tạo ra giáo để săn mồi. Tinh tinh cũng được biết là sử dụng các công cụ để đập vỡ các loại quả cứng và loại bỏ mối ra khỏi các khúc gỗ. Loài này có khả năng giải quyết vấn đề nâng cao và chúng biết khi nào đã hoàn thành một bài kiểm tra. Clip hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn vì đã dành thời gian theo dõi. Xin hẹn gặp lại các bạn